Xin chào tất cả anh em sử dụng máy nông nghiệp và chúc anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Chúc cho máy móc của anh em luôn luôn khỏe thì người chúng ta mới khỏe được. Và hôm nay chủ đề của chúng ta hôm nay là mùa gặt chuẩn bị đến rồi, và máy gặt Kubota và máy gặt Yanmar là đang rất là thịnh hành ở đất nước Việt Nam chúng ta, và rất nhiều anh em sử dụng hai cái loại máy gặt đấy, Kubota và Yanmar. Thì chúng ta cần phải lưu ý những gì? Thì thưa anh em là đối với máy gặt ấy, thì có rất nhiều thứ chúng ta cần phải lưu ý trước khi vào vụ để cho cái máy gặt nó xuôi xoát. Thì Mạnh tóm lược lại cho anh em là có một số lưu ý như sau. Thứ nhất, điều quan trọng đầu tiên, nó không phải là động cơ, cũng không phải là hộp số, cũng không phải là hệ thống thủy lực, mà điều quan trọng đầu tiên mà chúng ta cần phải bảo dưỡng rất kỹ đó là hệ thống công tắc. Hệ thống công tắc của máy gặt nó quyết định cho cái máy gặt nó hoạt động có tốt hay không. Bởi vì máy gặt, người ta nói đến gặt tức là hệ thống công tắc là gặt, rồi đập, rồi xoắn khoan, rồi thùng chứa, rồi xả vòi, kiểu như vậy. Và chúng ta khi mà bảo dưỡng cái hệ thống công tắc ấy, thì điều đầu tiên Mạnh muốn nhắn gửi đến anh em đó là khi mà bảo dưỡng cái hệ thống công tắc thì chúng ta cần phải tháo các cái bộ phận bên trong, làm vệ sinh thật sạch, đặc biệt là những cái bộ phận mà có mỡ. Bây giờ nó đen rồi, các cái loại mỡ bôi trơn ấy, nó đen rồi, chúng ta phải làm vệ sinh càng sạch càng tốt. Đừng có tiếc dầu nhé, mua lấy 5-10 lít dầu về rửa, về bỏ một cái thùng lớn, một cái chậu lớn, cứ thế rửa thì chúng ta mới có thể làm cho cái hệ thống công tắc của máy gặt nó trở nên trơn tru và nó chuẩn được. Rửa thật sạch rồi chúng ta tra cái loại nhớt hoặc là mỡ tùy theo từng vị trí đấy, đặc biệt là những cái chỗ tra mỡ. Rửa thật sạch xong là tra mỡ tốt và tra lượng vừa đủ. Nhiều anh em nhét đầy mỡ vào trong cái bụng đó, ví dụ như nhét đầy mỡ vào trong cái bánh lăn hoặc là nhét đầy mỡ vào trong cái hộp bánh răng, thì thật sự là nó không những tốn tiền mà nó lại còn làm cho cái hộp bánh răng, những cái hộp trung gian của bánh răng ấy, cái bánh răng côn của cái khoan rồi của cái hộp lắp dao, mọi thứ nó bị quá nhiều mỡ và nó sẽ sinh nhiệt, cũng như là nó chạy nó khó khăn, nó cả ma sát luôn và nó sinh nhiệt, bởi vì là mỡ nó căng quá. Thế thì từ đó nó làm cho cái bộ phận đó nó bị rời ráo nhanh, bi nó hỏng nhanh, thì nó sẽ làm cho cái hệ thống của chúng ta nó bị mòn nhanh hơn. Thế chính vì thế Mạnh đề nghị anh em là khi mà chúng ta tra mỡ thì chúng ta tra vừa đủ. Có nghĩa là vừa đủ là sao? Là cái hộp này, cái thùng này khoảng to, cái hộp mà chứa bánh răng nó to nghe là thế này, thì chúng ta chỉ tra 1/3 ở đây. Cả cái thùng nó to thế này thì chúng ta chỉ tra 1/3 thế này thôi. Đây. Đấy, vừa đủ thế này, chúng ta đừng có tra ngập đầy thế này thì nó sẽ làm cho cái hộp nó quá căng và nó quá nặng, thì nó sẽ làm cho cái bánh lăn, không phải, nó làm cho cái hệ thống bánh răng của chúng ta, hộp bánh răng nó quá tải. Còn đối với bánh lăn ấy, khi mà anh em bơm mỡ vào bánh lăn thì chúng ta nhớ là bơm đầy, bởi vì bánh lăn nó nằm ở dưới bùn nên là nó khi mà mỡ nó đủ điện đầy ấy, nó sẽ làm cho cái hệ thống bùn rồi mọi thứ nó không chui vào bánh lăn được. Nhưng mà chúng ta không được bơm căng, bơm vừa đủ. Nếu căng thì chúng ta ấn vào cái đầu của cái ti bơm mỡ ấy, cái đầu viên bi ấy, cho nó mỡ nó toi ra một cái, cho nó xả để nó ổn định cái áp suất, nó không bị cái áp suất cao nó hỏng phớt. Đó là cái lưu ý thứ nhất của máy gặt. Và lưu ý thứ hai là chúng ta cần phải thay dầu, thay nhớt một cách chính xác, ổn định để chạy cho nó yên tâm. Và hy vọng rằng là những cái lời nhắn nhủ nhỏ nhỏ của Mạnh sẽ giúp cho anh em có cái nhìn cụ thể hơn. Và bảo dưỡng cái hệ thống khung gầm cũng như là hệ thống công tắc thì nó sẽ mất nhiều thời gian, mất rất nhiều thời gian.
Còn ngoài ra hộp số, động cơ, hệ thống thủy lực thì chúng ta chỉ cần thay nhớt là chúng ta chạy thôi, chứ khi mà nó hỏng rồi thì không ai gọi là bảo dưỡng nó, mà nó chuyển thành sửa chữa rồi. Thì nếu anh em mà cần thay nhớt, mua nhớt ấy, thì đây Mạnh có nhớt dồn điền, nhớt dồn điền cho động cơ và cho hệ thống thủy lực rất là tốt, và thời gian tuổi thọ của nhớt thủy lực lên đến 1.200 giờ, và giá thì rẻ hơn giá của Kubota rất là nhiều, mà tiêu chuẩn thì lại tiêu chuẩn tốt hơn, cũng như là hàng nhớt này là nhập khẩu, và Mạnh rất là tự tin để giới thiệu với anh em, để hy vọng rằng anh em tiếp cận được nhiều các cái thông tin về nhớt chuẩn, giá thành hợp lý, và không bị một cái thương hiệu độc quyền nào đó làm cho cái thị trường nhớt cũng như giá nhớt nó tăng quá cao để anh em bị quá tải. Thì đó là một cái sản phẩm mà Mạnh đánh giá rất là cao về cái tính chất kỹ thuật, độ bền, cũng như là cái xuất xứ nguồn gốc của nó rất là rõ ràng và ngon lành, phẩm cấp thì rất là tốt. Quay lại với câu chuyện ngày hôm nay của chúng ta, thì mình sẽ đọc các cái câu hỏi từ trên xuống dưới nhé. Và xin chào Phi Năm, xin chào Phi Năm, xin chào Thái Anh, xin chào anh Nguyễn, anh Duy Nguyễn, xin chào anh Duy Nguyễn. Anh Duy Nguyễn, mình giới thiệu anh Duy Nguyễn một chút. Là anh Duy Nguyễn là ở Huế, ở ở cái gì nhỉ, Hương Thủy, mà nhớ không nhầm là Hương Thủy nhỉ, anh Duy nhỉ, Hương Thủy. Và anh có một cái niềm đam mê máy móc rất là nhiều, rất là lớn, cũng như là ở nhà cũng có xưởng máy móc, và anh làm máy móc rất là bài bản và chuyên nghiệp, rất là đúng kỹ thuật, cũng như là anh có rất là nhiều đất để làm nông nghiệp, và anh có đâu đó có hơn gần 50 hecta, thầu được gần 50 hecta làm lúa. Nhưng mà cái chỗ đất của anh nó cũng không được đẹp lắm, hay bị lụt, hay bị mưa lụt. Ví dụ như đây bây giờ anh đang chạy lụt cho mấy chục hecta của anh, chúc cho những cái thửa ruộng của anh nó thoát khỏi cái mùa mưa gió này, anh Duy Nguyễn nhé. Xin chào Tường 9B, cảm ơn Tường 9B. Xin chào Hiệp Đông Bắc, Hiệp Đông Bắc gửi lời chào mọi người nhá. Xin chào Cao Tốc, Cano Cao Tốc, tăng dầu thêm cho heo có ảnh hưởng đến độ bền của động cơ không anh Mạnh? Thật ra thì mình cũng đã tăng dầu rất nhiều máy, nhưng mà chưa thấy nó ảnh hưởng đến độ bền. Nó chỉ là tăng tải lên, xong đó mà tải mà nhiều quá thì nó sẽ làm cho cái hệ thống công tắc phía sau nó bị thụt, nó bị mệt mỏi một chút thôi, nó mệt mỏi chút thôi, chứ còn động cơ thì mình nghĩ nó vẫn bình thường. Nói không bình thường thì cũng không đúng, nhưng mà nó không ảnh hưởng nhiều. Xin chào Thái anh chỉ em cách bảo dưỡng hệ thống khoan xoắn với. Thái anh bảo dưỡng hệ thống khoan xoắn để đầu tiên là tháo hết khoan xoắn, tháo hết toàn bộ ra, làm vệ sinh sạch sẽ lại, làm vệ sinh sạch sẽ bên trong, và bi bọt cũng như là cái bên trong của các cái khớp khuỷu mà chuyển động. Sau đó là sửa thật sạch nha, cho mỡ đủ, vừa đủ khoảng 1/3 cái khoang đó, rồi đóng lại tử tế và căn cử cho chuẩn cái bánh răng côn này, căn cử cho nó chuẩn, và tra mỡ tra nhớt vào các cái đầu căn luyên và lắp lại thôi, chỉ đơn giản như vậy thôi. Căn cử cho chuẩn là điều quan trọng, xem nó dơ nhiều không để canh nó lên, canh các cái bánh răng côn lên Thái anh nhá. Quan trọng là rửa sạch và canh chuẩn, cũng như là bỏ mỡ nó vừa đủ, đừng có bỏ đầy quá. Xin chào Hiệp Đông Bắc DC70, DC70 dưới trên 250, dưới 300 có mua được không anh? 250 đến 300 là cũng tạm được rồi, nhưng mà ít nhất là phải biết nghề, biết bảo dưỡng một chút thì mua nó mới yên tâm được, nó mới sởi lởi được. Còn nếu như bạn không biết bảo dưỡng thì cái giá đó nó cũng là cái mà phải cân nhắc. Xin chào Khang Nguyễn, xin chào Thị Huyền My Đặng,
Thị Huyền My Đặng. Thế thì chắc là Đặng Thị Huyền My đúng không ạ? Đặng Thị Huyền My chắc là nick của bạn rồi. Xin chào, cho em hỏi, Đặng Thị Huyền My nha, cho em hỏi máy DC70 khi đẩy cần HST tới mà bị rung cần là bị sao? Đẩy cần HST tới mà bị rung cần ấy thì cái đáy piston của HST nó đang có vấn đề, cái đầu ngông sư ấy nó đang có vấn đề, nó đang mất, hoặc là cái mặt gương ở đầu ngông sư, mặt gương ở đầu ngông sư nó đang có mất vấn đề và nó đang sức, cơ bản nó đang sức bạn nhé. Còn nếu như nó vẫn đi khỏe thì bạn hãy rất hết sức cẩn thận về lọc và nhớt cho nó chuẩn vào để chạy cho nó ổn định, nếu như máy đang còn khỏe nha. Rồi, xin chào Tuấn Trần, có khi nào dây điện bị chập mà máy phát ra điện áp cao hơn không vậy anh? Không có khi nào như thế, trừ khi là trong máy phát, trong tiết chế, trừ khi là tiết chế của bạn có vấn đề, tiết chế của bạn nó hỏng ở trong máy phát đấy thì nó mới phát ra dòng điện cao, ra điện áp cao. Bởi vì là tiết chế là cái mà nó đo đếm và nó điều khiển kích từ cho cái máy phát, coi như là nó điều khiển cái máy phát để phát ra điện bao nhiêu, thì cái dây điện bên ngoài có chập thì cái tiết chế nó chỉ là phát được hay không, chứ nó không bị chập đấy. Còn cái máy phát mà phát ra dòng điện cao hơn thì thường là do tiết chế ở bên trong máy phát, hoặc là tiết chế lắp ở bên ngoài máy phát, bởi vì bạn cũng không nói là máy gì cụ thể nên là mình cũng không thể giải đáp cụ thể được là vấn đề ở chỗ nào bạn nhé. Thì đó là cái vấn đề của máy phát, và máy phát thì không thể phát ra dòng điện nào mà quá lớn khi mà điện ở bên ngoài chập được, vì là do tất cả do cái tiết chế nó sẽ tự biết, còn tiết chế hư thì cũng coi như là phát không ăn thua. Xin chào Thái Anh, bánh lăn lên ba bi hết có ổn không? Ổn Thái Anh nhé, nhưng mà khi mà lên ba bi thì cần cái này, chờ bánh một chút, mình sẽ lấy cho Thái Anh và mọi người xem cái việc lên ba bi chúng ta cần một cái chi tiết này rất rất quan trọng. Nhiều người lên ba bi cho tốn tiền mà lại còn bánh lăn lại còn nhanh hỏng hơn nếu như không có cái này. Đây là cái căn để đóng ba bi, cái căn để đóng ba bi là cái này, cái căn này có kích thước là 1,5 ly, đây cái kích thước của cái chiều dày này là 1,5 ly đây ạ, và nó căn vào giữa hai vòng bi, nó căn vào giữa 3 vòng bi, đây có hai cái căn này thôi. Vậy thì tại sao nó là 1,5 ly, tại sao nó là 1,5 ly nhá, 1,4 ly đến 1,5 ly, thì bởi vì là cái căn nguyên bản ấy ở giữa hai cái vòng bi nguyên bản trên cái bánh lăn nó dày bằng hai cái căn này cộng với cái vòng bi ở giữa, cộng với cái vòng bi ở giữa đây đấy. Khi mà chúng ta căn thì chúng ta sẽ căn vòng đây là vòng bi nhé, ở giữa đây thì cái vòng bi cộng với hai cái căn này nó bằng cái căn nguyên bản hai bi thì nó mới không bị lắc, nó không bị xô sang hai bên, và nó cách nhau ra thì nó không bị ma sát, không bị ca trong ca ngoài ma sát với nhau. Cái vòng gọi là vòng bi nó được lắp đúng ấy, lắp nó không bị siêu định vị, nó không bị ma sát, nó không bị tạo nóng, cũng như nó không bị xô lệch sang hai bên. Đã chơi căn ba bi là phải lắp cái căn này, đã chơi ba bi là lắp căn này thì rất là tốt. Bởi vì sao? Bởi vì là hai cái bi nó nằm ở vị trí cũ nó đã hơi lỏng rồi, thì chỉ có còn ở giữa cái nòng thì nó vẫn đang còn ngon, thì chúng ta chơi thêm một bi nữa nhưng mà đúng kỹ thuật, phải nói là phải đúng kỹ thuật nhé, thì tự nhiên là cái bánh lăn nó rất là cứng vững và nó rất là tốt, nhưng mà bắt buộc phải có cái căn này. Thái Anh nhá, phải có cái căn này thì rẻ lắm, mình bán cái căn này 12.000 một cái, kích thước rất là chuẩn nha, kích thước rất là chuẩn. Tiền những cái căn mỏng này, những cái mỏng nhỏ
là gia công rất là khó hơn những cái lớn vừa bằng cái bàn tay này. Còn những cái càng nhỏ để gia công càng khó, bởi vì nó kích thước nhỏ, nó tạo nó có cái độ chính xác cao và nó khó. Đây, cái căn này chỉ có 12.000 thôi một cái. Nếu như mà bạn nào anh em nào mà cần ba bi thì nhớ đến cái căn này. Còn nếu như mà không có cái căn này hoặc là không chế được cái căn này thì tốt nhất là đừng có thay ba bi, chỉ có tốn tiền đóng bi và tốn tiền bảo dưỡng. Nhưng mà có cái căn này vào thì quá ngon luôn, vì nó đúng nguyên lý, đúng kỹ thuật. Thấy anh nhá. Rồi, xin chào Nguyễn Sĩ Bình. Cho em hỏi máy cày em lưu kho, em đã chốt bàn đập côn, sao em lôi ra chạy khi côn lúc ăn lúc không, là bị sao nhỉ? Máy L126. Chốt bàn đạp côn mà côn lúc ăn lúc không thì phải xem lại cái bàn ép, phải xem lại cái bàn ép. Tình trạng là cái bàn ép của bạn nhưng mà bạn nói là côn lúc ăn lúc không, mà cái bàn ép của nó là bằng lò xo. Bằng lò xo thì có nghĩa là cái bàn ép nó đang bị hơi kẹt, nó đang bị hơi kẹt, nó đang hơi kẹt vì một lý do gì đó bẩn, cơ bản là bẩn, bên trong cái côn quá bẩn nên là nó mới bị như thế. Chứ còn bình thường máy nguyên bản người ta vẫn tạo những cái chốt để người ta đề nghị là phải chốt qua mùa thì mới được. Thế thì nó bị bẩn nên là nó kẹt cái bàn ép thôi bạn nhé. Bạn có thể là tìm một dùng, nói chung là theo mình ấy, dùng một thời gian vài ngày là mình nghĩ là nó hết cái lỗi đó. Còn nếu như không hết thì phải vệ sinh cái bộ bàn ép, bộ côn mới được bảo dưỡng lại cái bộ bàn ép. Bạn Nguyễn Sĩ Bình nhá. Hiệp Đông Bắc L1 chẵn cảm giác như nó mạnh hơn hãng khác, cùng mã lực phải không anh? Giống nhau thôi, nó giống nhau thôi bạn nhé, nó giống nhau, cảm giác vậy. Mình thì không có cảm giác đó nên là không đánh giá được cho Hiệp Đông Bắc nữa, nhưng mà mình nghĩ là nó giống nhau. Còn tất nhiên L1 chẵn ấy thường là nó làm kim phun trực tiếp nên là đâu đó ở cùng một cái mã lực nó sẽ tạo ra cái mô men xoắn cao hơn, nhưng mà cái tốc độ nó lại thấp hơn thì máy nó sẽ khỏe hơn. Còn cùng một mã lực mà mà tốc độ quá cao thì mô men xoắn nó sẽ tụt xuống. Đối với những cái máy phun gián tiếp thì tốc độ nó sẽ cao, được không bác nhá? Thì cũng có thể là nó sẽ khỏe hơn đấy, vì là dòng L1 chẵn là thường là bơm trực tiếp luôn, phun trực tiếp. Xin chào Nguyễn Kha, máy Sibora V52S cơ hay nhớt vậy em? Anh Nguyễn Kha, em xin phép giữ lại cái câu hỏi này của anh và sẽ trả lời anh bằng Zalo hoặc Facebook gì đó, hoặc là tin nhắn. Số điện thoại của bạn là 0343 xin lỗi 0904 987 558. Đó là số điện thoại và Zalo của mình. Anh em nào mà có cần những cái tư vấn hay là những cái khẩn cấp thì có thể gọi cho mình, và nếu như mà gọi cho mình mà không chưa thấy bốc máy hoặc là thấy máy bận thì chắc chắn đó là mọi người khác đang gọi hoặc là có việc gì đó, và nếu cần hãy để lại lời nhắn mình sẽ gọi lại. Và nếu như không thấy bạn nghe máy thì cũng hết sức thông cảm, và để lại lời nhắn nhé anh Nguyễn Kha nhé. Bởi vì là tại cái thời điểm này thì em cũng chưa nắm kỹ được cái con máy đó, Sibora đó. Xin chào Hiệp Đông Bắc. Trả lời anh Nguyễn Kha thêm một chút là tuy không nắm được nhưng em có thể xem được cho anh, bởi vì hệ thống tài liệu của em các cái hãng máy cày nhiều lắm. Xin chào Hiệp Đông Bắc, chế cabin máy cày thì kính trước dùng mica được không? Dùng mica nó xước nhanh lắm, nó xước. Hiệp Đông Bắc có hiểu không? Có biết không? Mica nó mềm nên nó nhanh xước. Đừng có nghĩ là nó không vỡ là ok. Thế nhưng mà bạn nên dùng một cái kính xịn vào. Cái kính tôi ấy thì nó sẽ ngon hơn nhiều. Cái kính tôi nó sẽ ngon hơn nhiều và nó cũng an toàn hơn nhiều. Hiệu Đông Bắc nhé. Hoặc là dùng kính dán. Nếu không có kính tôi thì dùng kính dán.
Xin chào Phúc Hoàng, anh Mạnh cho em hỏi máy 60 em cũ rồi, tua máy giờ nó tụt còn 2 cam, còn hơn 2.000 một chút. Máy em zin, bây giờ em muốn tua máy lên lại chút thì xả ốc giới hạn hay chỉnh ốc lục giác? Tốt nhất là chỉnh cả hai. Chỉnh cả hai nhé. Ốc giới hạn ấy để nó tăng công suất ở một cái vòng tua nhất định, nó tăng cái lực mô men xoắn ở một cái vòng tua nhất định, ở một cái tăng cả công suất ở một cái vòng tua nhất định, đó là xả ốc lục giác. Còn xả ốc giới hạn là nó sẽ tăng tốc độ lên ở một cái lượng dầu nhất định. Đó, bạn hiểu được quá nhé, ở một cái lượng mức ga nhất định. Xin lỗi, là đó là câu hỏi của Phúc Hoàng, là tăng cả hai, cả lục giác và ốc giới hạn thì mới đạt được cái vòng tua cao hơn. Xin chào Phương Đăng Thị, Đặng Thị Phương, hôm nào chuyển mình thùng nhớt thủy lực. Ok anh nha, sắp đến mùa rồi, anh em nào mà có cần chuyển nhớt chuyển đấy thì cứ nói với Mạnh sẽ gửi cho mọi người, gửi đến tận nơi, từ mũi Cà Mau đến địa đầu Móng Cái, miễn là mọi người có thể sắp xếp được cái kế hoạch nhận nhớt trong vòng vài ngày thì nhớt lọc là Mạnh hoàn toàn có thể chuyển được cho mọi người, không có gì là không chuyển được cả. Xin chào Văn Tâm, phụ tùng em đặt sao lâu quá không thấy, hoặc là mình quên mất Văn Tâm ơi, hoặc là mình quên mất. Nếu như mà những anh em nào mà đặt Mạnh ấy, đặt trực tiếp cho điện thoại của Mạnh ấy, thì nhớ là nhắn tin lại, vì là mình cũng hơi nhiều thời gian lằng nhằng nên là nhiều khi nhiều tin nhắn, nên là nhiều khi anh em nhắn có thể là quên. Văn Tâm nhé, nên là Văn Tâm hỏi lại, nhắn lại cho Zalo cho Mạnh cái xem là bạn đặt cái gì như thế nào, số điện thoại hoặc là tên đặt hàng, để mình tra lại cái đơn hàng xem là quan trọng là đã gửi chưa, chứ còn gửi nó đi nhanh lắm, gửi rồi nó đi nhanh lắm, quan trọng là đã gửi chưa, có nhớ mà gửi không. Văn Tâm nhé, thông cảm cho mình nhá, rất cảm ơn Văn Tâm đã nhắc nhở, và nhớ là nhắn lại cho mình qua số điện thoại 0398490986 hoặc là 0904987558. Để số điện thoại của Mạnh, hai số Mạnh viết ở một bình luận này, anh em có thể tuốt xuống để xem này, 0398490986. Số này thì Zalo đã đầy rồi nên là sẽ không kết bạn được Zalo, còn số Zalo kết bạn được là 0904987558, là số có thể Zalo được, Facebook được, mọi thứ được. Tất nhiên là hai số vẫn là Zalo, Facebook thôi, mọi người có thể tút xuống phía dưới để xem lại số điện thoại của Mạnh, đôi khi cần, hoặc là máy cày máy gặt mọi thứ, máy cấy, mua bất cứ gì thì Mạnh có thể tư vấn mọi người mua phụ tùng mọi thứ được, kể cả máy, hoặc là có thể tư vấn mọi người sửa cái này chỉnh cái kia, hoặc là xử lý nhanh cái lỗi này lỗi kia. Thì hy vọng những cái tư vấn của Mạnh sẽ giúp ích được cho mọi người một chút nào đó để bớt cái sự vất vả, cũng như là thôi thì cứ coi như Mạnh là một người phục vụ mọi người thật sự đi, để mọi người hãy tự tin chủ động gọi điện cho Mạnh, nhắn tin hoặc Zalo, Facebook hoặc là Messenger cho Mạnh, để coi như đó là Mạnh là một điểm tựa cho anh em về phần kỹ thuật. Mạnh sẵn sàng làm cái việc đó và đã làm lâu nay rồi, nhưng Mạnh đính chính lại là sẵn sàng làm cái điểm tựa cho anh em khi mà gặp bất cứ vấn đề gì. Cái gì Mạnh biết thì sẽ nói rất là kỹ, còn cái gì không biết thì sẽ tìm hiểu để biết và trả lời cho anh em. Đó là lời thông báo cũng như là lời hứa danh dự, mà không nói thì Mạnh cũng đã làm lâu nay rồi. Là anh em nào mà có băn khoăn hoặc là có cái khó khăn gì về kỹ thuật, về phụ tùng thì cứ trao đổi với Mạnh giúp được bao nhiêu thì sẽ làm bấy nhiêu, đặc biệt là về kỹ thuật cũng như về phụ tùng. Và máy thì có thể tư vấn cho mọi người cụ thể, bởi vì cái thời gian Mạnh gắn bó với máy nông nghiệp cũng đã rất là lâu, đặc biệt là Mạnh cũng là một người đồng cam cộng khổ với anh em thôi, là đã mua máy, đầu tư máy cày máy cấy máy gặt đủ bộ cả, làm cả mạng khay,
máy cấy, máy gặt, máy cày, nên là biết được là anh em khó khăn ở chỗ nào, vất vả chỗ nào, nên là Mạnh sẵn sàng là phục vụ anh em một cách vô điều kiện, nghe máy vô điều kiện, không có cái gì, không có tư vấn, không có tư vấn có đáng cái gì đâu mà phí này phí nọ. Đấy, nhiều anh em cũng thắc mắc là sao tư vấn cho anh em sửa chữa rồi rồi anh em trả thêm vài đồng cà phê hay là cái gì, Mạnh cái đó thật sự là nó chỉ tốn một chút thời gian thôi, nó không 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 là cái gì kinh khủng cả. Có thể là đối với những anh em mà chưa biết, chưa nắm được cái lỗi đó thì thấy nó phức tạp, nhưng mà Mạnh biết thì Mạnh sẽ nói cho anh em làm bằng được thôi. Đó là cái trách nhiệm của Mạnh là như vậy. Rồi, xin chào Hiệp Đông Bắc. Hôm nay thấy anh đăng lên Facebook là đang xây công trình gì anh? Cảm ơn Hiệp Đông Bắc rất là nhiều. Mạnh cũng quên đi mất là hôm nay có dự định là thông báo với mọi người là khoảng nửa tháng nữa là nếu như mà anh em nào có nhu cầu sửa chữa các bộ phận hộp số, động cơ, thủy lực, bơm thủy lực, hộp số, động cơ, hoặc là cân kiểm các cái đó, cân kiểm điều chỉnh lại các cái hệ thống đó, và cả những cái hệ thống là hộp bánh răng côn, hộp bánh răng nón cần phải cân lại, kiểm lại thì hãy liên hệ với Mạnh. Hoặc Mạnh đang xây dựng cái trung tâm đó, chính trung tâm kỹ thuật máy nông nghiệp, trung tâm kỹ thuật máy nông nghiệp có các cái thiết bị để cân kiểm và điều chỉnh những cái đó về chuẩn, có cái hệ thống kiểm tra kích thước đo lực đàng hoàng để cho anh em yên tâm sử dụng và điều chỉnh nó về chuẩn theo nhà sản xuất. Cũng như là anh em nào mà có muốn học hỏi hoặc đam mê về máy móc thì hãy đến với trung tâm dịch vụ mà Mạnh đang xây dựng cùng với các anh em khác để giao lưu, cũng như là học hỏi hay là xem những cái gì mà anh em quan tâm thì đến đó Mạnh sẽ có máy gặt, máy cày, máy cấy, nông cụ, gần như là rất nhiều các loại máy nông nghiệp, kể cả máy cuốn dơm là có đầy đủ ở trung tâm đó. Có gia công cơ khí, có sửa chữa động cơ, hộp số, thủy lực, điện, và đồng nghĩa với việc là sẽ giúp anh em học nghề, giúp anh em vào nghề được trong cái lĩnh vực là sửa chữa bảo dưỡng máy nông nghiệp. Hiệu Đông Bắc nhá, thì Mạnh cũng nhá hôm nay là đổ bê tông rồi, hôm nay là đổ cái nền bê tông rồi, ngon lành rồi. Nên là nhá lúc đó là đang ngồi gọi là giám sát thì chả phải, nhưng mà ngồi hóng anh em hóng cái đội thợ đổ bê tông để xem là chỗ nào cần cao, chỗ nào cần thấp, thì đổ bê tông được mấy trăm mét vuông rồi, mấy trăm mét vuông là đổ bê tông cái xưởng đấy rồi, cái trung tâm dịch vụ rồi, nên là cũng thấy nó có hào hứng, nên là chụp cái ảnh rồi quay đoạn phim cái địa chỉ cái chỗ đó nhắn lên trên Facebook thì không ngờ là Hiệp Đông Bắc lại đọc được. Thì hy vọng là 1 tháng rưỡi nữa sẽ xong và sẽ có máy móc cân kiểm đầy đủ đó, thì kính mời anh em hóng cùng. Kính mời anh em hóng cùng để hôm đó đến để xem các cái công việc sửa chữa máy nông nghiệp tiêu chuẩn là nó như thế nào, hoặc là tháo lắp cân kiểm các thứ hộp số, động cơ, bơm, thủy lực nó như thế nào, rồi các cái mẹo gia công cơ khí nó cũng nhiều cái hay, có thể là có cái hay có cái dở, nhưng mà nó sẽ về chuẩn. Mạnh làm cái đó là để cho nó về chuẩn, cho anh em có một cái nơi thật sự bài bản để tự Mạnh biết là bây giờ tự anh em có thể tháo được rất nhiều thứ, tháo cái máy ra, tháo giã tung cả cái máy gặt ra vô tư, nhưng mà có một vài thứ bên trong hộp số, động cơ, bơm thủy lực mà anh em chưa quen hoặc là làm chưa chuẩn thì anh em chỉ cần mang những cái đồ đó xuống đến trung tâm dịch vụ của Mạnh
thì Mạnh sẽ có thể hướng dẫn cho anh em sửa chữa cái đó và có thể cân kiểm cho anh em được. Và Mạnh tin là với những cái mà Mạnh đang làm cũng như là trên cái kênh kỹ thuật máy KTM trên YouTube này thì anh em sẽ biết đến và đến nó nhiều hơn để chúng ta cùng giao lưu với nhau. Chả có gì ngoài kỹ thuật, ngoài máy móc và kỹ thuật đó, chả có gì khác ngoài cái đó. Mạnh cũng có chỗ để cho anh em nước chè, có chỗ máy chiếu thật to, hoặc là có các cái thiết bị để ở ngoài bơm số động cơ để cho anh em có thể thích thì hỏi hoặc là tháo, nghiên cứu, rất là vô tư trong chuyện đó. Và chào đón anh em khoảng nửa tháng nữa, hy vọng là nó sẽ xong sớm trước vụ miền Bắc. Nhiều Đông Bắc nha. Hôm nào mà có xong trung tâm dịch vụ mình sẽ thông báo, và hy vọng mọi người sẽ có bớt chút thời gian để đến hóng đến giám sát xem mà anh em máy móc sửa chữa thế nào. Nó sẽ khác các cái xưởng sửa chữa khác, là nó sẽ đầy đủ các thiết bị cũng như là các cái mô hình thực tế để cho anh em đến để có cơ hội chè thuốc rồi nghiên cứu và tháo lắp tự do. Quan điểm của anh là như thế, là tự do, anh em tự do tháo lắp. Tất nhiên là mình làm mình phải cẩn thận để tránh hỏng hóc các cái đồ đạc, nhưng mà tự do không có cản trở ai cả, không có thu phí ai cả nhá. Đến học hỏi là không thu phí, uống nước chè thì không thu tiền nước. Rồi nói hơi nhiều về cái đó một chút, nhưng mà hôm nay mình đã đổ bê tông rồi 300 m² rồi. Rồi xin chào sĩ Bình Nguyễn. Anh ơi, máy DC70 đi số M chạy được 1-2 mét, làm bị ra số là bị gì? Cái số M bị nhảy nhiều quá rồi. Cái đó là bạn phải giả số, kiểm tra xem là càng cua lắc không, rồi trục càng cua, rồi bánh răng mọi thứ nó có còn ổn hay không. Bạn Nguyễn Sĩ Bình nhé, là số M của bạn kém lắm rồi. Rồi xin chào Kế Nguyễn. Anh Mạnh, máy DC70 chạy 2.000 giờ, thấy chưa có sự cố gì, có nên kiểm tra hộp số không? Hộp số thì nên và kiểm tra mình hộp số thì nên kiểm tra để biết xem nó tình trạng nó như thế nào. Rồi xin chào Thuật Nguyễn Huy. Dầu thủy lực John Deere có thay được Cuda? Ôi rồi, có thay được Cuda không? Quá ngon, quá tốt, thật sự là thay rất là chuẩn. Bởi vì sao mình nói thế, phẩm cấp độ cũng như là cái quy chuẩn của nó là dùng cho hệ thống thủy lực và bôi trơn hộp số bánh răng, giống hệt như của quy chuẩn của dầu nhất Cuda, thì chả có cái gì mà lại không thay được, mà quy chuẩn giống cực luôn, tiêu chuẩn giống, mọi thứ giống, và mọi người hiểu là nó khác nhau chỗ nào. Giống như một cái điện thoại có táo này so với cái điện thoại Oppo thì nó cũng là cái điện thoại để nghe gọi chứ, rồi vuốt đúng không ạ, chứ có, rồi cũng có thể chuyển được tiền, cũng vào được internet, cũng có vào được Facebook, cũng có vào được YouTube, xem ông Mạnh không nói cái gì giống nhau thì đều có thể nghe gọi được thôi. Thế nhưng mà cái nào bền hơn đó, cái nào nồi đồng cối đá hơn, hoặc là cái nào trơn tru hơn, thì nó khác nhau về cái chất lượng bên trong và phẩm cấp bên trong, cái phụ gia cũng như là dầu gốc nó có tinh luyện hơn hay không. Nó giống như một con dao ấy, con dao nào thì cũng thái thịt được thôi, cứ sắc là thái được, nhưng mà sắc được lâu hay sắc được nhanh cùn. Đấy, thế thì dầu John Deere Mạnh giới thiệu kỹ cho anh em biết để yên tâm là dầu John Deere là có cái phẩm cấp rất tốt, cũng như là cái chất lượng cao. Bởi vì sao Mạnh nói chả có ai thử cái dầu, không ai thử được, chỉ có biết là qua sử dụng thôi là một. Thứ hai, điều quan trọng là qua cái quy định của người ta, quy định của chính hãng ấy. Ví dụ như Mạnh nói thế này, một điều này cho anh em hiểu là dầu nhất Kubota, nhất thủy lực Kubota thì cứ 400 giờ là thay một lần, nguyên tắc bất di bất dịch, bởi vì nó sẽ thoái hóa, bởi vì nó sẽ xuống cấp.
Vậy thì dầu nhất John Deere, nguyên tắc của hãng John Deere đối với cái dầu 2 gas của John Deere đây là 1.200 giờ mới phải thay một lần. Ai mà chẳng muốn bán dầu, thật sự là các cái hãng sản xuất đấy, người ta đã sản xuất ra, người ta đã có cái mặt hàng đó, đặc biệt là dầu nhất, ai chẳng muốn bán, đúng không ạ? Cũng giống như chúng ta trồng ra mua cái máy về, ai chẳng muốn đi gặt, nói là máy thì của tôi không muốn đi gặt, nghe nó vô lý, đúng không ạ? Không cần đi gặt, người ta bán sản xuất ra người ta phải cần bán, thế thì ai chẳng muốn là bán được nhiều, thì cũng bán được nhiều thì nó cũng vừa vừa thôi. Nói thế thì nó hơi chạnh lòng, nhưng mà nó là điều đương nhiên. Vậy thì tại sao cái dầu nhất của John Deere người ta quy định đến 1.200 giờ? Bởi vì nó cái chất lượng nó thế nào người ta mới dám quy định như thế đó. Còn dầu nhất Kubota nó có 400 giờ mạnh mạnh mồm, thấy anh em sốt ruột, anh em nên nói 500 đến 600 giờ hãng thay, bởi vì mạnh, bản thân mạnh cũng thấy nó cũng đang còn ngon. Thế nhưng mà nó có nằm ở trong nó đâu mà biết, nó thoái hóa lúc nào không biết, nó làm cho một số chúng ta già đi, kém đi thì cũng không biết. Mà nhưng mà dầu của John Deere, nhất của John Deere người ta quy định 1.200 giờ mới thay. Còn động cơ thì như nhau, nhưng mà dầu John Deere thì dầu động cơ John Deere nó có thể thay cho các loại máy được. Máy xăng, máy dầu turbo, không có turbo là vô tư, là tiêu chuẩn của nó còn cao hơn. Có một video mình sẽ nói rất kỹ về các cái tiêu chuẩn dầu nhớt, cũng như là các cái thông số của dầu nhớt để anh em hiểu hơn, hiểu rõ hơn và chủ động chọn lựa cái dầu nhớt hay hơn. Đó thì cái đó mình nghĩ anh em sẽ tự cân nhắc được. Rồi xin chào Duy Vũ. Anh Mạnh ơi, cho em hỏi, em có một con máy 275, em gác con 30 được không? Được, gác ngay và luôn cho nó máu. Xin chào Hậu Trần. Mạnh cho mình hỏi, nước làm mát của máy cày, máy gặt bao nhiêu giờ thì phải thay? Thay thì tỷ lệ nước xanh và nước trắng là bao nhiêu? 2 năm thì phải thay, 2 năm hoặc 2.000 giờ. 2 năm hoặc 2.000 giờ thì phải thay. Thay thì tỷ lệ 1:1, một nước trắng, một nước xanh. Anh hiểu trợ Hậu Trần nhá. Rồi xin chào Trần Việt Hảo. Trần Việt Hảo, chào anh Mạnh nhé, chúc anh nhiều sức khỏe. Cảm ơn Hảo rất là nhiều. Trần Việt Hảo, anh Mạnh cho em hỏi máy 4508 kim phun trực tiếp sao mà vẫn có sấy ạ? 4508 kim phun trực tiếp sao mà vẫn có sấy? 4508 có 2 loại nha Hảo nha, có 2 loại, một loại trực tiếp, một loại gián tiếp. Một loại trực tiếp, một loại gián tiếp nha, nên là bạn phải xem lại xem là có đúng không, có đúng nó trực tiếp. Thế thì để mà biết được trực tiếp hay là gián tiếp ấy thì bạn phải xem với cái kim phun, thì bạn sẽ thấy rất là rõ là cái kim phun ấy nó sẽ cái kim phun mà nó có cái mỏ kẹp, đây là cái kim phun nhá, nằm ở đây nó kẹp cái kim phun, nó ấn xuống mặt máy, nó ấn xuống mặt máy thì đó là kim phun trực tiếp. Còn cái kim phun mà vặn gen vào trong mặt máy mà nó không có cái mỏ kẹp ấy thì đó là kim phun gián tiếp. Vậy thì bạn phải xem kỹ, bởi vì L4508 là hai cái đó, nhiều người là mua máy là không nhìn kỹ, lại cứ nghĩ là cái máy nó như thế, nhưng mà nó có 2 dòng, cua có 2 dòng, một dòng là gián tiếp, là cái giá nó rẻ hơn, thật sự là cái giá nó rẻ hơn cái dòng trực tiếp rất là nhiều, mà nó bán ở bên Thái, bán ở bên Thái ấy. Thế thì ở Thái người ta đưa về đây thì nếu như mà anh em mà không nắm được cái chuyện đó thì khi mà mua thì thường là lại cứ nghĩ là 4508 là nó phun trực tiếp. Thế nhưng mà hãy nhớ là 4508 mà có chữ VN thì mới phun trực tiếp nha, mới phun trực tiếp, còn đâu là phun gián tiếp hết, hoặc là DI, hoặc là có chữ DI thì mới là cái 4508 phun phun trực tiếp. Còn nếu như không có chữ DI thì thôi,
thì là full gián tiếp bạn nhé. Đấy, thế thì học chữ đi hoặc chữ vn thì mới biết được. Đó, thì nếu như mà anh em nào muốn biết là full trực tiếp hay gián tiếp ấy thì vào website kỹ thuật máy.vn hoặc là phụ tùng Kuta.vn, tuốt cái phần đó để nhìn xem cái kim phun. Còn Mạnh nói kỹ hơn thế này, nếu như mà bạn thấy cái máy mà phun gián tiếp rồi, trực tiếp rồi, như Mạnh nói là 4508 thì nó cũng vẫn có kim sấy, nó cũng không có gì lạ cả, nhưng mà phải chắc chắn nhá cho Mạnh nhá, bởi vì cái 4508 ấy thì nó có hai loại nhưng mà nó cũng đều có kim sấy đó. Thế nhưng mà cái kim sấy ấy, để người ta thường là các cái loại máy móc mà người ta định vị cái loại động cơ nhé, người ta định vị sản xuất cung cấp cho đa dạng quốc gia và vùng vùng khí hậu đó. Ví dụ như cho cả ôn đới nhiệt đới, tức là cả cái đất nước lạnh lẫn đất nước nóng và đất nước có cái nhiệt độ trung bình, thì người ta sẽ sản xuất đều có kim sấy hết. Để làm gì? Để tôi bán cho cái ông mà ở cái xứ lạnh ấy, ông ấy sấy là một cái là ông nổ được ngay, còn ông ở xứ nóng ấy thì ông khỏi cần sấy. Nhưng mà tôi lại chỉ có một mã sản phẩm đó thôi, bán cho nó dễ và cho nó dễ hiểu. Hoặc là mùa đông, mùa hè, cái xứ mà có mùa đông rất là lạnh, mùa hè lại nóng, thì tôi đều đảm bảo cái máy nó chạy được. Thì nó có sấy vào cái máy 4508 tại sao mà nó có sấy? Mình mô tả kỹ cho anh em một chút nhân cái câu hỏi của Hảo nhé. Là cái 4508 ấy của Kuta ấy, nó xuất xứ từ Nhật Bản, và nó định vị, Mạnh biết là nó định vị là bán cho rất nhiều các cái vùng địa lý quốc gia khác nhau đó, nên là nó sẽ sản xuất ở một cái mức là thông dụng, thì bắt buộc nó sẽ có kim sấy. Để làm gì? Để mà phục vụ mùa đông, mùa hè, mùa đóng băng, nóng mùa đóng băng thì chắc chắn nên sấy, mùa nóng thì không cần sấy rồi. Thế nhưng mà nó có nói quay lại, nó cái 4508 nó có hai loại nên là anh em phải xem rất là kỹ. Còn không cứ là kim phun trực tiếp là phải có kim, là không có kim sấy là không đúng đó. Nhưng mà kim phun gián tiếp thì chắc chắn là có kim sấy, nhưng kim phun trực tiếp thì có thể có hoặc không, tùy theo định vị bán cái động cơ đấy ở các cái điều kiện quốc gia khí hậu như thế nào. Nếu như mà có những cái khu vực mà mùa đông có tuyết, có đóng băng và nhiệt độ thấp thì chắc chắn cái động cơ, mã động cơ người ta sẽ sấy. Và mã động cơ 4508 là mã động cơ của Nhật và bán trên toàn thế giới. Cái mã đó, cái mã về 2203 hay sao đó, đó là cái mã đó là bán rộng rãi đấy. Cái động cơ đấy cũng tốt vì nó xuất xứ ở Nhật. Rồi, xin chào Tuấn Trần. Máy của em L120 đã đổi máy phát và tiết chế của máy khác vẫn đang phát ra điện bình thường, sang sao mà vẫn bị điện áp cao hơn tới 16,7V? Là sao vậy? Ở máy kia vẫn ra 14,5V. Ở máy kia đã đổi máy phát và tiết chế máy khác vẫn phát ra điện bình thường mà sao khi... Cái này nghe nó hơi vô lý nha, nghe nó hơi vô lý nha. Mạnh tin là thế. Bây giờ thế này, bạn kích từ riêng cho cái máy phát, xong rồi nạp điện riêng cho cái máy phát vào bình để tránh chập điện đi, thì xem có còn là 16V7 hay không. Mạnh tin là vẫn là 16V7, và nếu như thế thì xin mời phải kiểm tra lại kỹ cái máy phát. Chưa chắc là cái cách thử của bạn đã đúng, cho dù bạn đang nói là lắp và ở máy kia, phải nghiên cứu kỹ hơn. Cái điều này Mạnh chưa hoàn toàn bị thuyết phục bởi cái mô tả này của bạn Tuấn Trần đâu, vì là không có lý do nào như thế cả, bởi vì là cái cảm biến tua cũng như là cái cảm biến điện áp ở trong cái DC nó rất là tốt, và nó không phải là thay đổi từ máy này sang máy kia đâu, thì nó khác đâu, không có đâu. Thế thì Mạnh đề nghị bạn để trừ khử các cái thông tin khác
thì bạn kích từ riêng và nạp điện riêng những cái máy phát không liên quan đến đường điện của máy nữa. Còn nếu bạn đo bạn mạnh tin là bạn sẽ thấy là vẫn trong khoảng 16V vậy đó. Ga tới tầng lên, ga hết cỡ lên là nó cũng không được vượt quá 15V thì cái bình ắc quy của bạn nó mới đảm bảo được, không nó hỏng bình nhanh lắm. Bạn Tuấn Trần sẽ không thể để tình trạng đó được. Rồi, xin chào Hùng Khắc. Anh ơi cho em hỏi máy 4508 một ngày cày hết khoảng bao nhiêu lít dầu ạ? Một ngày cày hết bao nhiêu lít thì có một công thức để cho anh em rất là dễ tính. Đó là đi cày ấy, thì thường là ga nửa ga nửa ga thường là công suất một nửa, tức là khoảng 30 mã lực. 30 mà nhân với 0,17 bằng 5,1 lít một tiếng đó, mà nhân với 8 tiếng thì hệ khoảng đâu đó 37 đến 40 lít dầu đi cày. Ga đều ga ở mức nửa ga, đi cày một ngày 8 tiếng ở mức nửa ga thì hết khoảng 40 lít, 38 cho đến 40 lít đấy. Còn ga thấp hơn thì ít hơn, nhưng mà phải khoảng đó bạn nhé. Hy vọng là cái mức ga đó mọi người sẽ lái trơn tru để năng suất hơn, cũng như là có các cái nông cụ hay tốt hợp lý để nó tạo ra năng suất cao hơn. Rồi, xin chào Bá Huy. Anh ơi cho em hỏi bô lửa bị ra dầu làm sao? Bô lửa bị ra dầu thường là phất lít có vấn đề. Phất kít có vấn đề. Xin chào Văn Vũ, em Nguyễn Văn Vũ em. Máy DC70 đang xới đất kêu trong máy rất lớn, nhớt nước bình thường, lượng nhớt không có gì lạ, các thứ bình thường nhưng kêu rất lớn. Cái này thì ít nhất phải nghe được thì mới biết được. Bạn Văn Vũ em vì nó là tiếng kêu nên là ít nhất nghe được. Mà cái máy này bạn lại chế nữa, đạn xới đất hay đang xới đất, bạn chế thành xới đất nữa, nên là phải nghe lại, xem lại kỹ lại. Còn kêu lớn thì có thể là cái gì nữa rơi ra là chết ấy. Ga nhỏ ga to ga thấp ga lớn ga nhỏ đều đi cho nó có tiếng kêu nó khác không để phân biệt nha bạn nhé. Hoặc đến nhất mạnh phải nghe thấy thì mới có thể trả lời cụ thể được. Rồi, xin chào CSC chú Mạnh cho hỏi máy 6040 lắp cần gặt mía có ổn không, cần những gì xin cảm ơn. Lắp cần gấp mía có ổn không? Ổn vì máy nó đầu cũng đồng và nó cũng to, nó cũng vừa. Cần những gì? Cần hệ thống, càng cần gấp mía, hệ thống van thủy lực vậy thôi ạ. Anh nhé. Bá Huy tin nhắn bị thu hồi rồi. Xin chào Dương Thế Dương, máy em 3018 đang làm thấy sự nặng lái nhưng khi kích cầu trước lên lại lái bình thường, nguyên nhân là do bơm hay do bót vậy, cho em cách khắc phục. Thay lọc đi bạn nhé, thay lọc đi. Kích cầu lên mà lái bình thường và không còn nặng nữa thì Mạnh nghĩ là ở van thôi, ở van ở trên bót thôi, ở van hệ thống thủy lực không phải cơ khí nữa, không phải cơ khí. Nhưng mà bạn nên phải thay lọc, nếu như chưa thay Mạnh nghĩ là đang cắt lọc. Xin chào Na Tư Đẹp. Anh Mạnh ơi, cuộn rơm gắn trong máy cày có đắt không anh? Khoảng 40, tùy loại 43 đến 46 triệu, 43 đến 46 triệu của hàng Trung Quốc thì sẽ tìm thì sẽ mới dùng được. 3-6 triệu nha, mới đấy. Xin chào Hảo, có can nhớt thủy lực loại 10 lít không anh Mạnh? Em muốn mua một can 10 lít và lọc gió máy 45.
Có nhất thủy lực chính hãng có Kubota 10 lít, có nhất thủy lực Kubota 10 lít. Lọc gió thì 4508 thì bạn nên mua lọc gió ngoài là được rồi. Đó, lọc gió ngoài từ đây. Nhất thủy lực có can 10 lít nhé, Thảo Trần Việt nhé. Thì bạn nếu bạn cần thì bạn nhắn cho Mạnh qua số điện thoại đấy, số điện thoại ngay phía trên tin nhắn của bạn 0904 987 558, số nhắn Zalo cũng được, địa chỉ và tên người nhận Mạnh gửi cho đến tận nơi. Anh Cường Lưu Mạnh nổ, anh Cường Lưu lúc nào cũng nói là Mạnh nổ. Anh nói lần này là lần thứ 2 thứ 3 rồi nha anh Cường nha. Nổ một tí cho mọi người biết thêm các cái chi tiết thì cũng được. Cảm ơn anh Cường Lưu đã đặt cho một cái biệt hiệu mà rất là to, kinh khủng. Xin chào Hải Vương Hữu. Anh Mạnh ơi, em cho em hỏi hộp số DC70 cần chậm đi nhảy hoài có sao rồi? Cái này phải bỏ dừng lại số thôi. Đi nhảy là lên bờ với cả lên đặc biệt là lên phọc nguy hiểm cực kỳ luôn, nguy hiểm cực kỳ luôn. Lên phọc mà nhảy một cái là phải giẫm chân côn ngay, ngậm giẫm chân phanh ngay. Bạn Hải Vương nhá, Hải Vương Hữu nhá. Đấy thì cái đó phải bảo dưỡng số xử lý cho tốt nha. Xin chào Lê Đình Thanh. Một bộ hơi Kubota 70 nay giá bao nhiêu? Một bộ hơi thì bao gồm piston, xếp măng thì mỗi thứ 1 triệu một máy, thì một bộ hơi đâu đó khoảng 8 triệu cộng với 1 triệu tiền gioăng là 9 triệu đó, gioăng một máy ấy, và 1 triệu tiền các loại gioăng đại tu, 1 triệu nữa là 10 triệu, đó là khoảng 10 triệu tròn nhé anh Lê Đình Thanh nhé, không tính các cái chi tiết bảng tai biên mọi thứ nữa, chưa tính, mới tính này. Piston 4 quả này, xếp măng 4 quả này, gioăng bằng máy một cái và bộ gioăng một bộ này, là 10 triệu, khoảng 10 triệu. Rồi, xin chào Hoạt Nguyễn, xin chào Thư Nguyễn, xin chào Thư Nguyễn. Anh cho hỏi máy L122 chạy có ổn không? Ổn nhưng hơi nhỏ, ổn. Xin chào Toàn Trần Văn, máy 2402 phải đổ bao nhiêu lít thủy lực ở hộp số? Đổ khoảng 26 lít anh ạ, 26 lít nhé. Duy Nguyễn, anh Duy Nguyễn, hi hi, anh cũng có đọc Facebook rồi, chúc mừng nha và cho theo học tới. Mời anh Duy Nguyễn ra làm, có thời gian anh có thời gian mời anh ra làm chuyên gia và tư vấn cho các em thêm, cho anh em thêm những cái kinh nghiệm của anh. Anh Duy Nguyễn có rất nhiều kinh nghiệm hay mà rất là cảm ơn anh, từ anh Mạnh cũng học hỏi được rất nhiều thứ, để chia sẻ cho mọi người. Anh Duy Nguyễn có nhắn mọi người ấy, có nhắn qua Mạnh cũng có viết vài lần, nói vài lần rồi, là khi mà anh em đi mua máy cũ hết sức lưu ý về phần động cơ có hai vấn đề lớn. Một là nhớt đặc, đổ nhớt đặc để cho anh em thử không ra khói mà máy nó chạy nổ ngay ngon. Hai là tịt ống thở lại để cho anh em thấy nó không thở nhiều và nó cũng không có khói. Hai cái vấn đề này mà anh Duy Nguyễn nhắc Mạnh rất là nhiều, nhắn tới Mạnh cũng nói vài lần rồi, thì nhân của anh Duy Nguyễn bình luận thì còn nhiều vấn đề lắm, Mạnh có nói trên một cái video nói về cách chọn động cơ ấy, hoặc là hôm nào đó Mạnh sẽ nói cho anh em cái cách chọn động cơ làm sao cho nó chuẩn, thử động cơ như thế nào. Thì có hai vấn đề đó là đơn nhất đặc, xong rồi tịt cái ống thở này, cái đó là chúng ta phải tinh ý thì chúng ta sẽ thấy thôi. Và sân đương đến từ TV. Xin hỏi anh Mạnh, bạn nhắn luôn đi nha, của bạn lại bị quá rồi. Xin chào Tuấn Nguyễn, máy cày 4018 có lắp được ben check không anh Mạnh? Lắp quá tốt, quá ổn luôn, lắp cực ổn luôn, và Mạnh có đầy đủ cả cái bộ đó để cho anh em, phải rất nhiều anh em lắp rất là đẹp, đẹp hơn các Mạnh đi lắp. Vì đâu đó mọi người cũng có thời gian thì cũng có chế chấm
một vài cái chỗ gá trong Mạnh lắp thì Mạnh lắp những cái chỗ mà nó rất bình thường thôi, chứ không được đẹp, nhưng mà Mạnh có nguyên bộ đủ bộ cả ti nghiêng và van, cũng như là cái đặc biệt của nó là có một cái mặt bích gia công, một cái mặt bích gia công chuẩn xịn để cho anh em lắp để lấy đường dầu từ máy, đó là cái quan trọng nhất. Tuấn Nguyễn nha, lắp được ok nhá. Na hàng tươi đẹp anh ơi, mai em gửi đoạn ghi âm máy cày của em kêu, mong anh Tuấn bệnh hộ em. Ok ok, bạn cứ gửi cho mình là mình sẽ xem và nhắn lại cho bạn. Và xin chào Chiến Đông, máy gặt của TDC 70 và Janma cái nào dùng tốt hơn? Nếu như mà anh so sánh cụ thể từng máy, từng mã máy thì mày có thể trả lời được vì nó rộng lắm. 70 có so sánh với 82 AVK82 hay là so sánh với 70 hay là so sánh với 70 G hay 70 IH hay là như thế nào thì phải cụ thể thì mày mới so sánh được. Vì có cái này hay có cái kia dở, nhưng mà xét về cho cùng thì đối với Janma ấy, thì mày rất thích dòng IH. Dòng IH có rất nhiều điều ưu việt và anh em sẽ thấy là nó sẽ tồn tại lâu với anh em, và nói chung là nó dễ chịu hơn và nó bền bỉ về động cơ, hộp số, khung gầm và đặc biệt là cái hệ thống lái nó ngọt ngào, êm ái, nhàn. Và còn một thứ nữa đó là rất là sạch lúa, sạch sẽ và ít thất thoát lúa, cái đó là cái quan trọng. Anh Chiến Đồng nhá. Xin chào Bời Dương, chú cho hỏi máy cày là 126 trợ lực lái vô lăng đổ rơi rất nhiều, khắc phục như thế nào? Anh thì anh phải thay lại bạc, thay lại mắt trâu, thay lại ấy thôi anh ạ. Thay lại bạc bi là quan trọng nhất. Thì cái đó anh phải bảo dưỡng thôi, chứ còn thay bạc thay bi thôi. Anh Chiến Đồng nha. Anh Bời Dương nha. Xin chào Phạm Thắng, anh Mạnh cho hỏi con 5040 với con 4018 con nào hơn? 5040 hơn nhiều lần 4018, hơn rất nhiều lần luôn. Và 4018 nó không so sánh được với 5040 bạn nha, không so sánh được với 5040 về nhiều mặt, về đa số các loại mặt và chất lượng cũng như là độ nồi đồng của đá, độ lớn, độ khỏe, độ linh, độ ngon lành là không so sánh được. Bạn anh Phạm Thắng nhé. Đó, con 5040 nó chỉ có một điều điểm yếu, đó là nó rộng, bề rộng nó rộng, rất rộng hơn 4018, nên là nó đâu đó nó làm các cái ruộng nhỏ hoặc là ruộng nước nó sẽ có một cái điểm yếu so với 4018 một chút, nhưng mà nó khỏe hơn về quay cua, mọi thứ nó sẽ không ngọt bằng 4018. Dùng các cái dàn sới với cái bề rộng nó cũng chỉ bằng được lốp thôi, chứ nó không vượt qua lốp như 4018 được, vì 4018 cái bề rộng lốp nó hẹp, còn cái 5040 bề rộng lốp nó rộng tới 1m7 cơ, nên nó dùng nông cụ sới là hơi khó, nó không vượt qua lốp được nhiều được, vì nó vượt qua nó là nặng. Và xin chào Khoa Hoàng Văn, anh Mạnh ơi, máy Kubota 4018 mới chạy được 160 giờ, em để ý thấy chạy tầm chậm số 3 tiến lùi, cái cần số nó giãy nhẹ, có phải bị hỏng không? Không phải, nó giãy nhẹ thì đó là do cái số ấy, cái số là nó sang số, nó ăn khớp, nó chưa được ngọt thôi, nó thế nào, nó chưa được khớp vào thôi, tự nhiên là nó giãy cái là nó sẽ thôi ngay, vì lúc đó nó khớp vào cái bi, cái càng cua nó giữ được cái là xong rồi, nó về vị trí trung gian của bi, và cái bộ nhông trung gian nó truyền thì nó cũng khớp rồi thì nó mới chạy được đó, và nó giãy nhẹ thì nó cũng không quá quan trọng lắm đâu. Qua hàng quan nhé, vì là cái nguyên lý của nó là nó ăn khớp với nhau toàn phần kiểu thế, nên là nó hơi khó sang số đó. Xong nó cũng hơi lắc lư thì cái cần số, hơi giãy cần số. Qua hàng văn nhá, Mạnh nghĩ là chưa có vấn đề gì cả.
Xuân Đương Nguyễn, Xuân Đương đến từ TV à? Trà Vinh hay là cái gì? Không, Mạnh không gì cái tờ tờ vờ chắc TV. Máy 2 cầu mà cắt chạy 1 cầu có đỡ hao dầu hơn không? Không, không đỡ hao dầu hơn đâu. Nếu như mà cái việc đó mà chạy 1 cầu mà hợp lý thì nếu như cắt 2 cầu thì bỏ 1 cầu. Cắt nếu chế lại thành 1 cầu thì còn đỡ, chứ còn để nguyên bánh như thế vẫn thế thôi, nó không đỡ nhiều đâu ạ. Có cái là nó sẽ quay cua, nó sẽ phù hợp với các cái vị trí mà không cần cầu. Đó. Rồi đó là câu hỏi của bạn Xuân Đương, và còn thật sự là còn rất nhiều câu hỏi của mọi người nữa, mà Mạnh chưa thể trả lời hết được trong cái buổi phát trực tiếp ngày hôm nay. Thế nếu như mà anh em nào mà đặt câu hỏi mà vẫn chưa được Mạnh đọc, thì hãy hết sức thông cảm, và Mạnh sẽ đọc những người mà đã bình luận này. Tân Hoàng, Thiên Trần Văn, Tiểu La đúng, Thiên Trần Văn đúng, Tiểu La, Duy Sơn Lê, Bá Huy, Vượng Vũ, Khôi Nguyễn, Quân, Trần Đình Quân, Lê Đình Thanh, Tân Hoàng và Siêu Vinh. Đó là những người mà Mạnh chưa thể trả lời câu hỏi trong ngày hôm nay được, vì là thời lượng chương trình thì kéo dài đâu đó khoảng 1 tiếng, để tạo một cái nguyên tắc cụ thể cho những buổi phát trực tiếp của Mạnh, và nguyên tắc là đọc từ trên xuống dưới để cho mọi người có những cái bình đẳng cụ thể, các cái câu hỏi cụ thể để có thể giải quyết được nhiều câu hỏi nhất. Thì hy vọng những cái tư vấn đó sẽ giúp cho mọi người có cái nhìn cụ thể hơn về mặt kỹ thuật, chủ động sửa chữa cái máy của mình. Mấy cái câu này Mạnh nói đi nói lại là để cho mọi người có thể chủ động sửa chữa, điều chỉnh cái máy của mình, điều chỉnh sớm thì tốt sớm và nó bền lâu. Và nếu như mọi người thấy mà những tư vấn của Mạnh có ích thì hãy nhớ cho Mạnh một like, trên cái YouTube này để kích động tinh thần, ủng hộ tinh thần, và đó là một cái sự động viên đáng kể. Một nút like thôi, một like. Thì rất cảm ơn mọi người đã tham gia những cái buổi phát trực tiếp của Mạnh, và chúc cho máy móc của mọi người luôn luôn khỏe mạnh, để người chúng ta cũng khỏe mạnh theo. Máy khỏe thì người mới khỏe được. Đó. Và chúc mọi người một buổi tối vui vẻ, ngủ ngon, ngày mai làm việc máy móc xuôi xoát, kiếm được rất là nhiều tiền, và chúc cho anh em mọi người là qua cái dịch Covid này an toàn, và bây giờ coi như là Việt Nam mình cũng đã tương đối qua rồi. Và chúc cho dầu nhớt, xăng dầu, nhiên liệu tụt xuống thật nhanh, để chúng ta đi cày đi gặt cho nó tự tin, cho nó lợi nhuận tốt hơn. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh em vào các buổi phát trực tiếp ở 8:30 tối thứ Năm hàng tuần, và các cái video cụ thể về kỹ thuật máy trong tuần, và trong những cái điều kiện mà Mạnh có thể quay phim được, quay lại quá trình sửa chữa được, thì rất mong là mọi người ủng hộ, cũng như là chia sẻ hoặc là bình luận hoặc là like, để cổ động tinh thần của anh em trong nhóm kỹ thuật máy Cazimer. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video tiếp theo. Mình xin phép được kết thúc nha.